Hello, lại là mình, Game Condic đây. Thần thoại Hy Lạp từ lâu đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho nhiều tựa game, đặc biệt là những trò chơi hành động, phiêu lưu và nhập vai. Với sự kết hợp giữa những câu chuyện cổ xưa đầy lôi cuốn và các vị thần, quái vật huyền thoại, các game dựa trên thần thoại Hy Lạp thường rất hấp dẫn và thú vị đối với người chơi, đặc biệt là các game thủ nam yêu thích thể loại game này. Hôm nay, mình sẽ đưa anh em đến với Hades, một tựa game của Super Giant Games đã nhanh chóng gây tiếng vang trong cộng đồng game thủ sau khi ra mắt trên Nintendo Switch. Chúng ta sẽ theo chân Zagreus băng qua nhiều tầng địa ngục hiểm nguy, một hành trình chạy trốn của một thằng con ông cháu cha để tự bước đi trên đôi chân của mình. Thế giới Tartarus của Hades là một mê cung khủng khiếp, tinh quái khoáng đổi mỗi khi bạn chết đi. Ở đó chứa đựng những con quỷ và những linh hồn địa ngục giận dữ. Món ăn dặm kèm theo là những cạm bẫy chết người. Và tất nhiên, với lối chơi roguelike kết hợp yếu tố hành động, cốt truyện phong phú và đồ họa nghệ thuật ấn tượng, Hades không chỉ là một trò chơi mà còn là một tác phẩm nghệ thuật đích thực. Hades đưa người chơi vào vai Zagreus, con trai tục tưng của Hades, vị thần cai quản địa ngục trong thần thoại Hy Lạp. Chắc do dưới đó ít sách vở và không có mạng internet, nên mãi đến sau vài nghìn năm bị lừa dối bởi cha mình và Nyx, Zagreus mới biết rằng mẹ ruột của mình thật ra là nữ thần Persephone, và dĩ nhiên là cậu có vô vàn câu hỏi muốn tìm lời giải đáp, nên hành trình bỏ nhà đi chơi của Zagreus bắt đầu từ đó. Chàng hoàng tử sẽ phải chiến đấu qua tầng tầng lớp lớp những căn phòng mê cung của thế giới bên kia, với một mục đích duy nhất là tìm đường đến với những ông chú ông bác họ hàng của mình trên đỉnh Olympus. Trong mỗi lần chạy trốn, người chơi sẽ khám phá ra những mảnh ghép của câu chuyện, từ đó xây dựng nên bức tranh toàn cảnh về mối quan hệ phức tạp giữa các nhân vật trong thần thoại. Cách kể chuyện của Hades không chỉ đơn thuần là thông qua các đoạn hội thoại mà còn được thể hiện qua môi trường, âm nhạc và những chi tiết nhỏ nhặt mà người chơi có thể tình cờ bắt gặp trong quá trình khám phá. Cơ chế roguelike, chết là chơi lại từ đầu. Bước ngoặt của Hades rất đơn giản nhưng nghe qua rất bực mình. Hết máu, Zagreus hy sinh, mọi thứ sẽ reset về con số 0. Zagreus sẽ quay trở về xuất phát điểm, nghe ông bố Hades chê bài, để rồi sau đó lại khởi hành trốn khỏi địa ngục. Những game đi hầm ngục nhiều tầng, kèm thêm cả chế độ permadeath. Chết một cái lại reset hoặc mất nhân vật như Hades gọi chung là roguelike, và thể loại này đã có từ những năm 80 của thế kỷ trước. Tuy nhiên, khác với nhiều trò chơi cùng thể loại, Hades khuyến khích người chơi bằng cách giữ lại một số tiến trình nhất định, như việc mở khóa vũ khí mới, nâng cấp kỹ năng và đặc biệt là cốt truyện sẽ tiếp tục tiến triển, dù người chơi có thất bại bao nhiêu lần đi nữa. Trái ngược với Bastion, một tác phẩm game nhập vai hành động nổi tiếng vô cùng của Super Giant Games, Hades có độ khó tương đối nha. Anh em sẽ bắt đầu với 50 HP, và cứ đi hết một hầm ngục, anh em sẽ được nhận phần thưởng tương xứng. Dĩ nhiên là ngẫu nhiên, hệt như cách mỗi màn chơi của Hades, với môi trường và đối thủ được sắp đặt. Hết máu, anh em sẽ quay trở về nơi xuất phát, tất cả những nâng cấp hay tiền trước đó nhặt được trên màn chơi đều sẽ biến mất hoàn toàn. Với đặc thù của dạng game roguelike, người chơi có thể đảm bảo là hầu như không bao giờ hành trình đào thoát của Zagreus bị lặp lại, do bố cục phòng và kẻ địch bên trong sẽ được ngẫu nhiên từ một bể dữ liệu cực lớn. Để vượt qua một phòng, thường thì người chơi phải tiêu diệt hết kẻ địch bên trong, trước khi chọn một trong nhiều cửa để đi tiếp. Bàn về cửa, thì đấy là phần thưởng của mỗi phòng sau khi dọn dẹp sạch đám kẻ địch. Chúng có thể là tiền để mua các nâng cấp tạm, là tinh thể hắc ám để cường hóa Zagreus vĩnh viễn, là châu báu để đổ lại hoàng cung, hoặc hấp dẫn hơn là các lời chúc phúc từ các vị thần Olympian. Nhờ sự xe chỉ luồn kim của Nyx, bà mẹ đỡ đầu của mình, hành trình đào thoát của Zagreus đến tai các vị thần trên đỉnh Olympus, và họ không ngần ngại gì. Vài người còn hồ hởi đến mức thái quá, mà tìm mọi cách để giúp đỡ thằng cháu em họ xa mấy tầm đại bác bắn này. Bản chất game cũng khuyến khích người chơi không cố gắng kết thúc cả 4 tầng địa ngục chỉ trong một lần chơi. Vì giá trị của game không chỉ nằm ở những cuộc sống mái đã tai điên cuồng trong những tầng mê cung, mà còn nằm ở những nhân vật phụ nữa. Anh em sẽ có thể tặng Nectar hay Ambrosia cho tất cả những người khác, trong đó có cả Hades, để nhận được những trang bị rất mạnh. Một danh sách những nhiệm vụ phụ, tên là Fated List of Minor Prophecy, cũng đem lại những phần thưởng rất giá trị. Người chơi sẽ có cơ hội lựa chọn và mở khóa nhiều loại vũ khí khác nhau, mỗi loại đều có phong cách chiến đấu và kỹ năng riêng biệt. Từ thanh kiếm Stygian Blade cùng Achilles Bow đến giáo Eternal Spear hay King Acid Shield, mỗi vũ khí đều mang đến trải nghiệm chiến đấu độc đáo. Người chơi có thể nâng cấp vũ khí và kỹ năng của mình thông qua việc thu thập các phần thưởng như Darkness, Gemstones và Phoenix. Nhưng mà thua là do chơi dại, thành bại tại kỹ năng. Câu châm ngôn rẻ tiền này chưa bao giờ chuẩn xác hơn nữa khi áp dụng vào Hades. Bởi vì trang bị hay các loại phù phép sẽ không có nghĩa lý gì khi người chơi di chuyển ngáo đá, liên tục trúng đòn vào mồm, và vô tư kích hoạt các loại bẫy xong đứng được mặt ra lãnh đủ.
Bulls và hỗ trợ từ các vị thần. Nghe được lời khẩn cầu của Zagreus, lần lượt những vị thần trên đỉnh Olympus đều để dành cho đứa cháu, hay người anh em họ, những nâng cấp riêng. Lấy ví dụ thần biển cả Poseidon cho phép những đòn đánh của Zagreus bật tung đối phương về phía sau. Thần rượu vang Dionysus đem đến kỹ năng tạo ra hiệu ứng độc, khiến đối phương mất máu trong một khoảng thời gian. Còn thần Zeus thậm chí còn cho phép Zagreus phóng xét trong mỗi đòn đánh. Chơi càng lâu, sinh tồn càng giỏi, thì nhân vật anh em điều khiển càng mạnh. Vì những nâng cấp như thế này có thể chồng lên nhau để tăng sát thương gây ra cho những quái vật dưới địa ngục. Nhưng nếu lỡ tay thì, đen thôi đỏ quên đi. Nhắc đến Super Giant, thì chắc chắn ấn tượng mạnh nhất mà hắn mang lại cho hầu hết người chơi, chính là phong cách đồ họa vẽ tay 2D cực kỳ độc đáo, có 102. Một trong những yếu tố khiến Hades trở nên đặc biệt chính là phong cách đồ họa độc đáo, mang đến cho chúng ta một âm giới khác hoàn toàn với cách mà sách giáo khoa miêu tả. Từ cách bài trí trong hoàng cung cho đến ba cõi Tartarus, Asphodel, Elysium, người chơi đều có cảm giác ngỡ ngàng và trầm trồ trong sự thán phục, khi mỗi nơi là một bức tranh điêu khắc hết sức hoàn mỹ. Sử dụng tông màu rất gắt và với sắc tối u ám chủ đạo, tuy vậy Hades lại không hề buồn bã trầm mặc, mà trái lại nó tỏa ra sự tương phản cực kỳ mạnh mẽ giữa các không gian, khiến người chơi thực sự cảm thấy nhập tâm cùng vị hoàng tử nổi loạn Zagreus. Với các diễn hoạt chiến đấu rất gọn gọn, chỉ từ 2 đến 3 khung hình cho một động tác, các đòn thế tấn công và thi triển chiêu thức của Zagreus chẳng vì thế mà đến mượt mà, trái lại còn cực kỳ lực và chắc chắn. Cảnh nền thì trao chuốt tỉ mỉ đến từng đường nứt trên nền đất, kết hợp với những hiệu ứng chiến đấu lóa mắt và nhảy gọn. Trải nghiệm của người chơi trong Hades chỉ có thể đi từ mãn nhãn đến về lòi, chứ khó mà tìm ra được chỗ nào để chê bai. Nói riêng về phần con game này khi bot lên Switch, đồ họa tuy có giảm so với trên các hệ máy khác nhưng không đáng kể lắm. Nếu đem so sánh trên Switch với lại PC, PS5, Xbox, đồ họa trên Switch chỉ khoảng 8/10. Độ mượt mà của game vẫn duy trì ở mức 60 FPS và rất hiếm khi bị drop khung hình. Về mặt này thì các đội ngũ dev của Super Giant Game làm rất tốt. Âm nhạc trong Hades cũng là một điểm nhấn không thể bỏ qua. Darren Korb, nhà soạn nhạc của Super Giant Game, đã tạo nên những bản nhạc nền sôi động vừa hùng tráng vừa đậm chất sử thi, góp phần tăng thêm sự hấp dẫn và kịch tính cho trò chơi. Mỗi khu vực trong trò chơi đều có âm nhạc riêng biệt, phản ánh đúng tính chất và bầu không khí của nơi đó. Âm thanh chiến đấu, tiếng bước chân và giọng nói của các nhân vật. Đáng chú ý hơn là những tiếng vang của vũ khí đều được làm rất tỉ mỉ, và các hiệu ứng âm thanh của cuộc chiến được thực hiện một cách chuyên nghiệp, làm tăng thêm phần sống động và chân thực cho trò chơi. Người chơi có thể cảm nhận được sự mạnh mẽ và khát vọng chiến đấu của Zagreus. Hades không chỉ thành công ở mặt lối chơi và hình ảnh, mà còn đặc biệt ấn tượng bởi cách xây dựng nhân vật và mối quan hệ giữa họ. Từng nhân vật trong trò chơi, từ các vị thần quyền năng như Zeus, Athena, Poseidon đến những nhân vật phụ như Achilles, Nyx, đều có chiều sâu và câu chuyện riêng. Những đoạn hội thoại giữa Zagreus và các nhân vật khác không chỉ mang tính chất giải trí, mà còn chứa đựng nhiều ý nghĩa, giúp người chơi hiểu rõ hơn về thế giới và cốt truyện của trò chơi. Điểm đặc biệt là mỗi lần người chơi chết đi và trở về cung điện của Hades, họ sẽ có cơ hội nói chuyện và khám phá thêm về các nhân vật này. Những cuộc đối thoại không bao giờ lặp lại, luôn mang đến thông tin mới mẻ, và đôi khi còn chứa đựng những manh mối quan trọng cho hành trình của Zagreus. Dưới lớp vỏ bọc của một trò chơi hành động, Hades còn ẩn chứa nhiều bài học và thông điệp sâu sắc về cuộc sống, tình thân và sự kiên trì. Chơi càng nhiều, chết càng nhiều, chơi lại càng nhiều, cốt truyện của Hades lại càng hé mở rõ ràng và cuốn hút hơn, chứ không phải như kiểu những game khác, chết là cứ phải cố gắng đi lại màn chơi đến khi nào xong, thì cốt truyện mới tiếp diễn. Hành trình của Zagreus không chỉ đơn thuần là cuộc chiến chống lại kẻ thù, mà còn là hành trình tìm kiếm bản thân, khám phá và chấp nhận những sự thật đau lòng về gia đình và quá khứ. Trò chơi khuyến khích người chơi không bao giờ từ bỏ, dù có phải đối mặt với bao nhiêu thất bại. Game khó, nhưng không hề gây nản chí, mà trái lại đôi khi mình còn cảm thấy có lúc nên chết để quay về điểm khởi đầu, giải quyết những nhiệm vụ phụ rồi đi tiếp, rất sáng tạo. Mỗi lần chết đi và bắt đầu lại, Zagreus đều học được những bài học quý giá, trở nên mạnh mẽ và khôn ngoan hơn. Đây cũng là thông điệp mà trò chơi muốn gửi gắm đến người chơi. Hãy kiên trì, không ngừng cố gắng và cuối cùng bạn sẽ đạt được mục tiêu của mình. Hades không chỉ là một trò chơi xuất sắc về mặt lối chơi và hình ảnh, mà còn là một tác phẩm nghệ thuật đích thực, chứa đựng nhiều ý nghĩa và thông điệp sâu sắc. Qua hành trình của Zagreus, người chơi không chỉ được giải trí mà còn có cơ hội suy ngẫm về cuộc sống, về những mối quan hệ và giá trị thực sự của sự kiên trì và nỗ lực. Với tất cả những yếu tố trên, không có gì ngạc nhiên khi Hades đã nhận được sự khen ngợi nhiệt liệt từ giới phê bình và cộng đồng game thủ trên toàn thế giới. Đây chắc chắn là một tựa game mà bất kỳ ai sở hữu Nintendo Switch đều nên trải nghiệm.
không chỉ để giải trí, mà còn để cảm nhận và suy ngẫm về những bài học quý giá mà trò chơi mang lại. Vừa rồi là những đánh giá của Gamecom dành cho game Hades. Nếu thấy hay thì ủng hộ cho mình một like và đăng ký kênh để mình có động lực ra những video sắp tới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Hello indeed.